Có những thứ càng nắm chặt lại càng dễ tuột khỏi tay. Có những người càng cố giữ, họ lại càng rời xa. Nhưng liệu có bao giờ bạn tự hỏi, buông bỏ có phải là mất, hay đó chính là cách để tìm lại chính mình? Một chiếc lá khi lìa cành không phải là kết thúc, mà là bắt đầu một hành trình mới. Một con sóng không thể ôm lấy biển cả, nhưng vẫn mãi thuộc về đại dương bao la. Mặt trời khi buông xuống không phải để chìm trong bóng tối, mà để ngày mai lại rực rỡ hơn. Trong đời có những thứ phải rời đi thì ta mới có chỗ cho điều mới mẻ. Có những người phải xa ta để nhường chỗ cho những người thật sự thuộc về. Học cách buông là học cách yêu thương bản thân, là biết trân trọng những gì còn lại, là mở rộng lòng mình để đón nhận những điều tốt đẹp hơn. Bạn không thể nắm chặt một bàn tay đang muốn buông, cũng không thể ép một cánh chim ở lại nếu bầu trời mới chính là nhà của nó. Thay vì cố giữ, hãy thử nhẹ nhàng thả lỏng. Có khi những gì bạn đánh mất lại chính là những gì bạn không thật sự cần, và những gì bạn tưởng đã mất lại là cách để tìm thấy một phiên bản an yên hơn của chính mình. Buông không phải là mất, mà là để bản thân nhẹ nhàng hơn và tự do hơn. Có một loài chim nhỏ, suốt nhiều năm nó sống trong một chiếc lồng vàng lộng lẫy. Nó tin rằng đó là nhà, là nơi duy nhất nó thuộc về. Nhưng rồi một ngày, cánh cửa lồng mở ra. Nó đứng yên, nó không bay đi. Nó sợ bầu trời quá rộng, tự do quá lớn. Nó không biết mình sẽ bay về đâu. Và rồi nó chọn ở lại, bởi vì dù cánh cửa đã mở, nhưng sợ hãi đã trở thành một chiếc lồng khác, giam giữ nó từ bên trong. Còn bạn, có bao giờ bạn cảm thấy như con chim nhỏ ấy? Có những điều ta tưởng là an toàn, nhưng thực chất lại là xiềng xích. Có những nơi ta nghĩ là nhà, nhưng thực ra chỉ là một giới hạn ta không dám bước qua. Chúng ta cứ bám víu vào những điều quen thuộc chỉ vì sợ mất đi, sợ tổn thương, sợ cô đơn. Nhưng đã bao giờ bạn tự hỏi, liệu thứ bạn đang giữ có thật sự là hạnh phúc, hay chỉ là một chiếc lồng đẹp để giam cầm chính mình? Liệu thứ bạn đang sợ buông bỏ có thật sự đáng để giữ, hay nó chỉ là một thói quen khiến bạn quên đi rằng bạn xứng đáng với những điều tốt đẹp hơn? Đôi khi cánh cửa đã mở sẵn, nhưng chỉ khi bạn đủ can đảm sải cánh, bạn mới biết mình có thể bay xa đến đâu. Ta sợ cô đơn, sợ tổn thương, sợ rằng nếu ta buông tay sẽ chẳng còn gì ở lại. Nhưng bạn biết không, cái khiến ta đau không phải là sự mất mát, mà là sự níu kéo những điều đã không còn dành cho mình. Nhiều người trong chúng ta đã từng trải qua cảm giác ấy, bám víu vào một mối quan hệ đã rạn nứt chỉ vì sợ đối diện với khoảng trống trong lòng, níu kéo một công việc không còn mang lại hứng khởi chỉ vì sợ phải bắt đầu lại từ đầu, giữ chặt những ký ức cũ, những thói quen cũ, những người đã rời xa chỉ vì không muốn thừa nhận rằng mọi thứ đã thay đổi. Nhưng bạn có nhận ra không, sự bám víu ấy không khiến ta hạnh phúc hơn. Ngược lại, nó khiến ta mệt mỏi, đau lòng và lạc lối trong chính cuộc sống của mình. Chúng ta thường sợ buông bỏ vì ta nghĩ rằng điều đó đồng nghĩa với mất mát. Nhưng sự thật là buông bỏ không phải là mất. Buông bỏ là để mở ra một khoảng trống để đón nhận những điều mới. Bạn có nhớ lần cuối cùng mình dọn dẹp tủ quần áo không? Có những chiếc áo bạn đã không còn mặc nhưng vẫn để đó, vì nghĩ rằng biết đâu sau này sẽ cần. Thế nhưng càng giữ lại những thứ cũ, tủ đồ càng trở nên chật chội, và bạn chẳng còn chỗ cho những điều mới mẻ. Cuộc sống cũng vậy. Bạn không thể đón nhận những điều tốt đẹp nếu bạn cứ mãi giữ chặt những gì đã cũ. Có những người bước vào cuộc đời ta mang đến hạnh phúc rồi rời đi. Có những giai đoạn trong cuộc sống từng khiến ta rực rỡ, nhưng rồi cũng phải kết thúc. Có những điều ta từng yêu quý, nhưng qua thời gian không còn phù hợp với ta nữa. Mọi thứ đều có lý do và thời điểm của nó. Và khi thời điểm đó qua đi, hãy để nó ra đi. Có thể buông bỏ là điều khó khăn. Có thể bạn sẽ mất một khoảng thời gian dài để quen với khoảng trống ấy. Nhưng rồi một ngày, bạn sẽ nhận ra mọi thứ đã nhẹ nhàng hơn, lòng bạn đã bình yên hơn, và bạn đã sẵn sàng để đón nhận những điều mới. Buông bỏ không phải là kết thúc, mà là khởi đầu cho một hành trình mới, một phiên bản mới của chính bạn. Vậy nên, nếu có điều gì đó đã không còn thuộc về bạn, đừng sợ buông tay.
Bởi có thể chính trong khoảnh khắc bạn thả lỏng, bạn mới thật sự tìm lại chính mình. Bạn đã bao giờ đứng trước một cánh cửa khép lại và cảm thấy cả thế giới như sụp đổ chưa? Một mối quan hệ tan vỡ, một cơ hội bị vụt mất, một giấc mơ dang dở. Ta tuyệt vọng hoang mang, không biết phải đi về đâu. Bởi ta nghĩ rằng chỉ có cánh cửa ấy mới dẫn ta đến hạnh phúc. Nhưng bạn có từng tự hỏi điều gì sẽ xảy ra nếu ta ngừng nhìn mãi vào cánh cửa đã đóng? Nếu ta chịu quay đầu, có thể ta sẽ thấy xung quanh còn rất nhiều lối đi khác, những con đường mà ta chưa từng bước qua. Buông bỏ không phải là mất đi tất cả, mà là để nhường chỗ cho những điều mới mẻ bước vào. Bạn có nhớ lần cuối cùng bạn sắp xếp lại cuộc sống của mình không? Có những món đồ cũ kỹ đã không còn cần đến, nhưng ta vẫn giữ lại vì tiếc nuối. Cho đến khi ta mạnh dạn dọn dẹp, ta mới nhận ra khoảng trống ấy chính là cơ hội để ta làm mới mọi thứ. Tâm hồn cũng vậy. Muốn đón nhận những điều tốt đẹp, ta phải đủ can đảm để buông tay khỏi những gì đã không còn phù hợp. Hãy nhìn những chiếc lá mùa thu. Chúng rơi xuống không phải vì cây không còn yêu thương chúng, mà vì mùa đông cần đến, nhường chỗ cho những mầm xanh mới. Cuộc đời cũng thế. Mỗi sự ra đi đều mang theo một ý nghĩa, mỗi sự mất mát đều mở ra một con đường mới. Vậy nên, nếu bạn đang tiếc nuối một điều gì đó, nếu một cánh cửa trong cuộc đời bạn vừa đóng lại, đừng chỉ đứng đó và gõ mãi vào quá khứ. Hãy quay đầu mở lòng và nhìn về phía trước. Biết đâu ngay lúc này, một chân trời mới đang đợi bạn bước đến. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao có những người từng thân thiết đến thế, rồi một ngày lại rời xa? Tại sao có những mối quan hệ cứ ngỡ sẽ kéo dài mãi mãi, nhưng rồi cũng chỉ còn là ký ức? Chúng ta thường nghĩ rằng khi một ai đó rời đi là vì ta chưa đủ tốt, chưa đủ quan trọng với họ. Nhưng sự thật không phải vậy. Có những người đến với ta không phải để đi cùng suốt cuộc đời, mà chỉ để đồng hành trong một đoạn đường ngắn ngủi. Giống như những vị khách trên chuyến tàu cuộc đời, có người lên cùng một ga, đi cạnh ta một quãng. Có người ngồi bên ta đủ lâu để ta quen thuộc, rồi họ xuống tàu khi đến trạm dừng của họ. Dù ta có níu kéo thế nào, họ vẫn phải rời đi. Nhưng điều đó không có nghĩa là họ chưa từng quan trọng. Họ đã mang đến cho ta những bài học, những khoảnh khắc đẹp, những ký ức mà ta sẽ luôn trân trọng. Và khi họ ra đi, đó không phải là dấu chấm hết, mà là một phần tự nhiên của cuộc sống. Bạn có nhớ lần đầu tiên học đi xe đạp không? Có thể đã có ai đó bên cạnh dìu bạn, giúp bạn giữ thăng bằng. Nhưng đến một lúc họ buông tay. Không phải vì họ không quan tâm, mà vì họ biết đã đến lúc bạn tự đứng vững trên đôi chân mình. Người trong cuộc đời ta cũng vậy. Họ đến khi ta cần, họ rời đi khi ta đã đủ trưởng thành để tiếp tục một mình. Nhưng chúng ta lại thường đau khổ vì những cuộc chia ly. Chúng ta trách móc dằn vặt, thậm chí quay lại níu kéo, chỉ để nhận ra có những thứ càng cố giữ lại càng trôi xa. Bởi không phải ai cũng thuộc về hành trình của ta. Có người đến để dạy ta cách yêu thương, có người đến để giúp ta hiểu giá trị của sự tổn thương, có người chỉ đến để khiến ta trân trọng những gì mình đang có. Và có những người xuất hiện chỉ để dạy ta một bài học duy nhất, rằng đôi khi buông tay cũng là một dạng yêu thương. Hãy thử nghĩ mà xem, bạn có thể giữ mãi một bông hoa không? Dù có nâng niu đến đâu, hoa rồi cũng sẽ tàn. Nhưng nếu bạn để nó rơi xuống đất, nó sẽ trở thành hạt giống, nảy mầm cho những điều mới mẻ. Tình cảm cũng vậy. Không phải cứ giữ lại là tốt. Có những mối quan hệ đến lúc phải kết thúc thì hãy để nó ra đi. Bởi đôi khi khoảng cách không phải là dấu chấm hết, mà là cơ hội để cả hai tìm thấy con đường riêng của mình. Nếu ai đó từng là một phần quan trọng trong cuộc đời bạn, hãy biết ơn những gì họ đã mang đến. Hãy trân trọng những gì đã có. Và nếu một ngày họ rời đi, hãy mỉm cười, vì ít nhất họ đã từng ở đó. Bởi cuộc sống vốn dĩ là một hành trình dài, và không phải ai cũng đi cùng ta đến cuối con đường. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao những người mạnh mẽ nhất lại là những người từng trải qua nhiều tổn thương nhất? Tại sao những vết đau trong quá khứ lại khiến ta trưởng thành hơn, chứ không phải gục ngã? Bởi vì nỗi đau, nếu ta nhìn nhận đúng cách, không phải là gánh nặng, nó là một bài học. Nhưng đáng tiếc thay, hầu hết chúng ta đều sợ đau. Ta né tránh, ta chối bỏ, ta xem nỗi đau như một điều bất hạnh.
như một vết thương không bao giờ có thể chữa lành. Nhưng sự thật là những mất mát, những tổn thương, những điều khiến ta gục ngã hôm nay chính là những gì giúp ta trưởng thành ngày mai. Hãy thử nhìn lại quá khứ của mình. Có phải những lần đau lòng nhất cũng là những lần bạn học được nhiều điều nhất? Có phải những người từng làm tổn thương bạn đã giúp bạn nhận ra ai thật lòng, ai không? Có phải những mất mát đã dạy bạn cách trân trọng những gì mình đang có? Nỗi đau không đến để hủy hoại ta, nó đến để dạy ta cách mạnh mẽ hơn. Hãy nhìn vào một thanh kiếm. Muốn trở nên sắc bén, nó phải trải qua hàng ngàn nhát búa, hàng ngàn lần tôi luyện trong lửa nóng. Con người cũng vậy. Những nỗi đau mà bạn đang chịu đựng thực ra đang rèn giũa bạn trở nên mạnh mẽ hơn, kiên cường hơn. Nhưng vấn đề là ta thường không nhận ra điều đó. Ta để nỗi đau trở thành xiềng xích trói buộc mình. Ta ôm lấy quá khứ, gặm nhấm tổn thương, tự nhấn chìm mình trong những suy nghĩ tiêu cực. Ta quên mất rằng cái khiến ta đau không phải là mất mát, mà là sự níu kéo những gì đã không còn thuộc về mình. Có một câu chuyện thế này: một người đàn ông vô tình nắm chặt một sợi dây gai, càng siết chặt càng đau đớn. Nhưng anh ta không buông, vì anh nghĩ nếu cố gắng một chút, có thể sẽ giữ được điều gì đó quý giá. Chỉ đến khi bàn tay rướm máu, anh mới nhận ra chính sự níu kéo mới là thứ làm mình tổn thương. Chúng ta cũng vậy. Ta bám víu vào quá khứ. Ta không chấp nhận sự thay đổi. Ta nghĩ rằng nếu buông tay, ta sẽ mất tất cả. Nhưng đôi khi chính lúc ta buông xuống, ta mới thực sự được giải thoát. Bởi hạnh phúc không nằm ở sự níu kéo. Hạnh phúc nằm ở sự chấp nhận. Bạn đã từng nhìn thấy một cánh rừng sau trận cháy lớn chưa? Mọi thứ dường như bị thiêu rụi, nhưng chỉ một thời gian sau, từ lớp tro tàn ấy, những mầm non lại vươn lên mạnh mẽ hơn trước. Tâm hồn con người cũng vậy. Những tổn thương có thể làm ta gục ngã, nhưng từ những vết thương ấy, ta có thể tái sinh. Nếu ta học cách nhìn nhận nỗi đau không phải như một vết sẹo, mà như một bài học quý giá. Hãy nhớ, không có con đường nào dẫn đến trưởng thành mà không đi qua những mất mát. Không có hạnh phúc nào mà không trải qua những giọt nước mắt. Không có trái tim mạnh mẽ nào mà chưa từng một lần vỡ vụn. Vậy nên, nếu bạn đang đau lòng, đừng trách móc cuộc đời, đừng oán giận số phận. Hãy tự hỏi bản thân, mình có thể học được điều gì từ nỗi đau này? Bởi một ngày nào đó, khi nhìn lại, bạn sẽ thấy biết ơn chính những gì từng làm mình đau đớn nhất. Vì nhờ nó, bạn mới có thể trở thành con người của ngày hôm nay. Buông không có nghĩa là quên, mà là học cách nhớ mà không đau. Có những ký ức, dù đã qua bao nhiêu năm, vẫn còn nguyên vẹn trong lòng. Có những người dù không còn bên cạnh vẫn mãi ở đó, trong một góc nhỏ của trái tim. Và đôi khi chỉ một bài hát cũ, một mùi hương thoảng qua, hay một đoạn đường quen thuộc cũng đủ để làm ta nghẹn lại. Bởi vậy, nhiều người nghĩ rằng buông bỏ là phải quên đi, là phải xóa sạch những kỷ niệm chôn vùi quá khứ, làm như nó chưa từng tồn tại. Nhưng có bao giờ bạn nhận ra, càng cố quên, ta lại càng nhớ. Càng ép bản thân xóa đi, những hình ảnh ấy lại càng hiện lên rõ ràng hơn. Sự thật là buông không có nghĩa là quên, mà là học cách nhớ mà không còn đau. Ký ức không phải gánh nặng, trừ khi ta biến nó thành gánh nặng. Có một câu chuyện thế này: một người lữ khách đi qua một khu rừng. Trên lưng anh ta là một chiếc túi rất nặng, chứa đầy những viên đá mà anh nhặt được trên đường. Anh không muốn bỏ bất cứ viên nào, vì mỗi viên đá gắn với một kỷ niệm. Nhưng càng đi, đôi chân anh càng mỏi, vai anh càng đau, sức anh càng kiệt, cho đến khi anh không thể bước tiếp được nữa. Chúng ta cũng vậy. Mỗi ký ức là một viên đá. Nếu ta cứ giữ tất cả trong lòng, không chịu đặt xuống, thì một ngày nào đó, chính ta sẽ là người bị chúng đè nặng. Không ai bắt ta phải quên. Nhưng nếu cứ ôm quá khứ trong đau khổ, ta sẽ chẳng bao giờ có thể bước tiếp. Hãy thử nghĩ mà xem, một bông hoa đẹp, nếu ta hái và giữ mãi trong tay, nó sẽ sớm héo tàn. Nhưng nếu ta để nó ở lại nơi vốn thuộc về nó, ta có thể ngắm nhìn nó nở rộ mỗi ngày. Ký ức cũng vậy. Hãy để nó ở đó, trong một góc nhỏ của tâm hồn. Không cố chối bỏ, không cố lãng quên. Chỉ là ta học cách chấp nhận nó như một phần của mình, nhưng không còn để nó làm mình tổn thương. Có những điều trong cuộc sống, dù ta không muốn, vẫn phải học cách buông. Có những người, dù ta yêu thương, vẫn phải học cách để họ ra đi.
Nhưng một người rời khỏi cuộc đời ta không có nghĩa là họ biến mất hoàn toàn. Những khoảnh khắc đẹp vẫn còn đó, những bài học mà họ để lại vẫn còn đó. Điều quan trọng không phải là xóa đi, mà là nhìn lại với một tâm thế khác. Ngày trước khi nhớ đến một người, bạn có thể thấy đau lòng, tiếc nuối, oán trách. Nhưng một ngày nào đó, khi đã thực sự buông, bạn sẽ chỉ còn mỉm cười khi nghĩ về họ, như một cơn gió thoảng qua nhẹ nhàng, không còn là vết thương. Và rồi bạn sẽ nhận ra buông bỏ thực ra không phải là đánh mất điều gì, mà là để những gì thuộc về quá khứ nằm yên ở đúng vị trí của nó, để bạn có thể bước tiếp mà không còn mang theo nỗi đau. Không có gì thực sự biến mất, chỉ là nó tồn tại theo một cách khác. Một chiếc lá rơi không phải là sự kết thúc, mà là để nhường chỗ cho những mầm non mới. Một cơn mưa qua không có nghĩa là nắng sẽ không bao giờ trở lại, mà là để ta trân trọng ánh nắng hơn khi nó xuất hiện. Một người rời đi không có nghĩa là họ chưa từng quan trọng, mà là vì vai trò của họ trong cuộc đời ta đã hoàn thành. Thế nên hãy cứ nhớ nhưng đừng đau, hãy cứ trân trọng nhưng đừng níu kéo. Bởi khi bạn thực sự học được cách nhớ trong bình yên, bạn mới thực sự được giải thoát khỏi quá khứ. Có bao giờ bạn tự hỏi điều gì đang níu chân bạn, điều gì đang khiến bạn mỏi mệt? Có những ngày ta cảm thấy bước chân mình quá nặng nề dù chẳng hề mang theo hành lý. Có những đêm ta trằn trọc mãi dù chẳng có ai bắt ta phải thức. Là do cuộc đời quá khó khăn, hay do chính ta chưa chịu buông những gánh nặng trong lòng? Ta đang giữ lại những gì? Một nỗi đau cũ, một mối quan hệ đã rạn nứt, những tiếc nuối về những gì đã không còn thuộc về ta. Ta cứ giữ mãi trong lòng, như thể nếu buông xuống ta sẽ mất một phần của chính mình. Nhưng có một sự thật ta ít khi nhận ra, những thứ đã cũ đã không còn phù hợp, chỉ làm ta nặng nề hơn. Như một chiếc ba lô đầy đá, càng đi ta càng mỏi mệt. Ta giữ lại những lời nói tổn thương, rồi tự làm mình đau mỗi lần nhớ lại. Ta níu kéo một ai đó đã không còn muốn ở bên, rồi tự hỏi vì sao mình cứ mãi cô đơn. Ta bám chặt vào những điều xưa cũ, rồi trách cuộc đời vì sao không mang đến điều mới mẻ hơn. Nhưng nếu cứ giữ lại tất cả, làm sao có chỗ cho những điều tốt đẹp khác bước vào? Có những thứ càng nắm chặt càng dễ vụt mất. Hãy thử tưởng tượng bạn đang cầm một nắm cát trong tay. Nếu bạn thả lỏng, cát vẫn nằm yên đó. Nhưng nếu bạn siết chặt lại, từng hạt cát sẽ dần trôi đi qua kẽ tay bạn. Cuộc sống cũng vậy. Có những thứ càng cố giữ, ta lại càng mất nhanh hơn. Tình yêu, tình bạn, những cơ hội không phải cứ bám víu là sẽ giữ được mãi. Ngược lại, đôi khi chính sự níu kéo lại là thứ làm mọi thứ rạn vỡ nhanh hơn. Một người muốn rời đi, ta càng giữ họ càng xa. Một cánh cửa đã khép, ta càng gõ nó càng không mở ra lần nữa. Bởi vậy, thay vì cố níu, hãy học cách chấp nhận. Thay vì oán trách, hãy nhẹ nhàng mỉm cười. Bởi nếu một thứ thực sự thuộc về ta, nó sẽ không rời đi. Còn nếu đã không phải, dù ta có cố đến đâu cũng chỉ là vô ích. Khi buông xuống, ta mới có thể bước tiếp. Hãy thử hình dung bạn đang đứng trên một con đường dài. Trước mặt là một cánh đồng rộng lớn, nhưng trên lưng bạn là một chiếc ba lô nặng trĩu. Bên trong là những tổn thương, những ký ức cũ, những con người bạn không thể buông bỏ. Bạn cứ bước, nhưng càng đi đôi chân càng mỏi. Bạn muốn chạy về phía trước, nhưng không thể vì gánh nặng kéo bạn lại. Đến một lúc nào đó, bạn kiệt sức và nhận ra rằng chỉ khi đặt chiếc ba lô xuống, bạn mới có thể bước tiếp một cách nhẹ nhàng. Chúng ta cũng vậy. Chúng ta không thể bay cao, không thể tiến xa nếu cứ mang theo những nỗi đau đã cũ. Có những thứ cần giữ, nhưng cũng có những thứ cần đặt xuống. Có những người cần trân trọng, nhưng cũng có những người chỉ nên mỉm cười và để họ bước đi. Bởi khi trái tim nhẹ đi, ta mới có thể tự do, nhẹ nhàng với quá khứ, rộng mở với tương lai. Buông bỏ không có nghĩa là lãng quên, mà là trân trọng những gì đã qua, nhưng không để nó làm mình tổn thương nữa. Học cách nhớ mà không đau, học cách mỉm cười dù những điều ta mong muốn đã không còn. Bởi phía trước vẫn còn rất nhiều đẹp đẽ đang chờ ta. Những con người mới, những cơ hội mới, những hành trình mà ta chưa từng bước qua. Nhưng nếu cứ mãi quay đầu nhìn lại
làm sao ta thấy được những điều đang đợi ta phía trước? Vậy nên hãy đặt xuống những gì đã cũ, nhẹ lòng với những gì đã qua. Bởi chỉ khi trái tim đủ nhẹ, ta mới có thể bay xa. Có bao giờ bạn ngồi một mình trong căn phòng vắng và cảm thấy trống rỗng đến mức nghẹt thở? Không tiếng cười, không tin nhắn, không ai bên cạnh, chỉ có bạn và sự im lặng. Nhưng liệu đó có phải là điều đáng sợ hay là một cơ hội để bạn tìm lại chính mình? Chúng ta sợ sự trống trải hay sợ đối diện với chính mình? Có một sự thật mà ít ai dám thừa nhận: ta không thực sự sợ cô đơn, ta chỉ sợ cảm giác trống rỗng khi không có ai lấp đầy khoảng trống đó. Ta quen với việc có ai đó để trò chuyện mỗi ngày, quen với việc có người hỏi han, quan tâm, quen với những cuộc gọi, những tin nhắn, những tiếng cười nói lấp đầy thời gian của mình. Rồi một ngày, mọi thứ biến mất. Không ai chờ đợi, không ai nhắn tin, không ai quan tâm ta ăn gì, làm gì, có ổn không. Và ta hoảng sợ, không phải vì thiếu đi một ai đó, mà vì chính ta không biết phải làm gì với khoảng trống còn lại. Ta chưa bao giờ học cách ở một mình. Ta chưa bao giờ thực sự lắng nghe chính mình. Ta luôn bận bịu với người khác, với công việc, với những cuộc trò chuyện vô nghĩa để trốn tránh cảm xúc thật của bản thân. Nhưng khoảng trống không phải là điều đáng sợ. Chỉ khi đối diện với nó, ta mới thực sự hiểu mình là ai. Khoảng trống không có nghĩa là mất mát, mà là một sự khởi đầu. Mọi thứ trên đời đều có chỗ trống của nó. Một ly nước không thể đổ đầy nếu nó không có khoảng trống. Một khu vườn không thể nở hoa nếu đất không có không gian để hạt giống phát triển. Một người không thể tìm thấy chính mình nếu tâm trí lúc nào cũng đầy những ồn ào và bận rộn. Khoảng trống không phải là sự thiếu hụt, mà là một cơ hội. Cơ hội để sắp xếp lại tâm hồn, cơ hội để chữa lành, cơ hội để nhìn lại mình và nhận ra điều gì thực sự quan trọng. Nếu một người rời đi, đừng xem đó là mất mát, hãy xem đó là một khoảng trống cần thiết để ai đó phù hợp hơn có thể bước vào. Nếu một điều gì đó kết thúc, đừng vội tiếc nuối, bởi có thể đó chính là không gian để điều tốt đẹp hơn bắt đầu. Hạnh phúc không phụ thuộc vào một ai đó bên cạnh. Chúng ta thường lầm tưởng rằng hạnh phúc là có ai đó bên cạnh, nhưng có những người luôn ở trong một mối quan hệ mà vẫn cảm thấy trống rỗng. Có những người giữa đám đông vẫn thấy cô đơn. Bởi hạnh phúc không đến từ việc có ai đó kề bên. Hạnh phúc đến từ bên trong ta. Một người có thể đồng hành cùng ta, nhưng họ không thể sống hộ cuộc đời ta. Một người có thể yêu thương ta, nhưng họ không thể khiến ta hạnh phúc. Nếu chính ta chưa biết cách yêu lấy mình, nếu ta cần ai đó để lấp đầy khoảng trống trong lòng, thì đó không phải là tình yêu, mà là sự phụ thuộc. Nếu ta chỉ cảm thấy vui khi có người bên cạnh, thì niềm vui đó không bao giờ là của riêng ta, và nó có thể biến mất bất cứ lúc nào. Chỉ khi ta tự tìm thấy niềm vui từ chính mình, ta mới thực sự bình yên, dù có ai đó bên cạnh hay không. Một mình không có nghĩa là cô đơn, đó là cơ hội để hiểu mình hơn. Bạn có bao giờ thử ngồi một mình và tận hưởng không gian riêng chưa? Một tách trà nóng, một cuốn sách hay, một bản nhạc nhẹ nhàng. Không cần ai đó nói chuyện, không cần ai đó phải lấp đầy sự im lặng. Chỉ có bạn và chính mình. Những lúc như vậy, bạn có thể nghe rõ nhất tiếng lòng mình, những điều bạn thực sự muốn, những ước mơ bạn đã bỏ quên, những cảm xúc bạn đã từng cố lờ đi. Và rồi bạn nhận ra bạn không hề cô đơn. Bạn chỉ đang dành thời gian để kết nối với chính mình. Bạn đang học cách yêu bản thân mà không cần ai khác phải xác nhận giá trị của bạn. Bạn đang tận hưởng khoảng trống không phải như một sự mất mát, mà là một món quà. Hãy học cách trân trọng khoảng trống. Nếu một ngày nào đó bạn thấy lòng mình trống rỗng, đừng vội lấp đầy nó bằng những điều tạm bợ. Đừng tìm đến ai đó chỉ để quên đi sự cô đơn. Đừng bận rộn chỉ để che lấp cảm giác trống trải. Hãy chấp nhận khoảng trống đó. Hãy ngồi lại với chính mình. Hãy để nó trở thành không gian để bạn chữa lành, để bạn lắng nghe, để bạn thực sự hiểu mình muốn gì. Bởi khi bạn thực sự tìm thấy chính mình, bạn sẽ không còn sợ khoảng trống nữa. Bạn sẽ biết rằng hạnh phúc chưa bao giờ nằm ở một ai khác. Hạnh phúc luôn nằm trong chính bạn. Có bao giờ bạn yêu một ai đó đến mức muốn giữ chặt họ bên mình mãi mãi, sợ họ rời xa,
sợ mất đi cảm giác quen thuộc, sợ tình yêu không còn như lúc ban đầu. Và rồi bạn nhận ra, càng cố giữ, họ lại càng muốn rời đi. Tình yêu không phải là một món đồ có thể nắm chặt trong tay, cũng không phải một chú chim có thể nhốt trong lòng. Càng giữ chặt càng mất đi, càng buông lỏng càng bền lâu. Tình yêu không phải là sở hữu. Chúng ta thường nghĩ rằng yêu là phải ở bên nhau mãi mãi, rằng một tình yêu đẹp là khi người đó thuộc về ta và ta thuộc về họ. Nhưng thực tế không ai thuộc về ai. Người ta có thể yêu nhau rất nhiều, nhưng vẫn có những lý do khiến họ phải xa nhau. Có những mối duyên sâu đậm, nhưng không phải là mãi mãi. Và đó là bài học quan trọng nhất trong tình yêu. Yêu không có nghĩa là sở hữu. Người yêu bạn không phải là một vật sở hữu. Họ có thế giới của riêng họ. Họ có những suy nghĩ ước mơ và con đường mà họ phải đi. Nếu tình yêu khiến họ cảm thấy bị trói buộc thì đó không còn là tình yêu nữa. Nếu bạn thực sự yêu một ai đó, bạn sẽ muốn họ được hạnh phúc, dù hạnh phúc đó không nhất thiết phải có bạn. Hãy nhớ, bạn không sinh ra để sống cuộc đời của người khác. Bạn không cần chạy theo ai, không cần trở thành phiên bản mà xã hội mong muốn. Bạn chỉ cần là chính bạn, một con người trọn vẹn theo cách của riêng mình. Mỗi bước đi trên con đường của chính mình, dù chậm, dù khác biệt, nhưng nếu đó là điều khiến bạn an nhiên thì đó chính là con đường đúng đắn nhất. Hãy dũng cảm bước đi, hãy dũng cảm buông bỏ những gì không thuộc về bạn. Bởi khi tâm an, mọi thứ tự khắc nhẹ nhàng. Khi biết buông, lòng mới thực sự thanh thản. Đôi khi, để có thể nắm lấy điều tốt đẹp hơn, ta phải học cách buông tay trước. Bạn có dám buông để tìm lại chính mình không? Cảm ơn bạn đã dành thời gian xem video của cổ nhân xưa. Hy vọng những triết lý sâu sắc và bài học từ người xưa sẽ giúp bạn tìm thấy sự bình an, thấu hiểu và định hướng sáng suốt hơn trong cuộc sống. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này hữu ích, hãy ấn thích, chia sẻ và để lại bình luận cho nội dung tiếp theo để lan tỏa giá trị tốt đẹp đến nhiều người hơn. Đừng quên nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung ý nghĩa tiếp theo. Cùng nhau chúng ta học từ cổ nhân để sống an nhiên hơn trong hiện tại.